Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, tại sao họ lại chọn chia tay? Có phải giữa họ không còn tình yêu, hay có lý do nào khác? Trong thế giới giải trí đầy ánh đèn và thị phi, tình yêu chân thành đôi khi trở thành điều xa xỉ. Khi hai cái tên Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh công khai kết hôn, cả làng giải trí Hoa ngữ như nổ tung vì bất ngờ. Họ không ồn ào, không tuyên bố trước công chúng, chỉ nhẹ nhàng thừa nhận rằng họ đã nên duyên vợ chồng. Thế nhưng, cũng chính cặp đôi từng khiến hàng triệu người ngưỡng mộ ấy, sau vài năm chung sống, lại chọn chia tay trong lặng lẽ, không lời trách móc, không xì căng đan, chỉ một thông báo ngắn gọn, chúng tôi đã quyết định đường ai nấy đi. Câu hỏi ấy, tại sao họ lại chia tay, suốt nhiều năm nay vẫn khiến người ta day dứt. Phải chăng tình yêu đã cạn, hay đằng sau đó là một lý do mà chỉ người trong cuộc mới hiểu? Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh từng có một mối tình rất đẹp. Họ gặp nhau khi cùng đóng phim Minh Lan Truyện, trong đó hai người vào vai vợ chồng, vừa ân ái, vừa cùng nhau vượt qua sóng gió. Khi phim chưa kết thúc, tình cảm giữa họ đã nảy nở ngoài đời thật. Phùng Thiệu Phong từng nói, lúc ở phim trường, có những cảnh tôi không cần diễn, vì cảm xúc dành cho cô ấy là thật. Triệu Lệ Dĩnh ban đầu dè dặt, cô không dễ mở lòng. Xuất thân từ vùng quê nghèo, đi lên bằng thực lực, Triệu Lệ Dĩnh luôn học cách tự bảo vệ mình giữa thế giới showbiz khắc nghiệt. Cô từng nói, tôi không tin vào tình yêu sét đánh, tôi tin vào người có thể đi cùng mình lâu dài, và có lẽ Phùng Thiệu Phong từng là người như thế. Anh là chỗ dựa, là người khiến cô tin rằng giữa ánh đèn danh vọng vẫn còn một tình yêu bình dị, ấm áp. Ngày hai người công bố kết hôn, không ai biết trước, không tiệc cưới, không váy cưới lộng lẫy, không ống kính truyền thông, chỉ có một tờ giấy đăng ký kết hôn, một tấm ảnh chụp đơn giản, nhưng ánh mắt họ lúc ấy chứa đầy niềm hạnh phúc. Họ chọn giữ bí mật, không phải vì xấu hổ mà vì muốn bảo vệ điều thiêng liêng nhất của mình khỏi những ồn ào. Tuy nhiên, hạnh phúc giản đơn ấy không thể tránh khỏi những va chạm. Sau khi kết hôn, Triệu Lệ Dĩnh nhanh chóng quay lại với công việc, trong khi Phùng Thiệu Phong lại muốn cô dành nhiều thời gian hơn cho gia đình. Hai người có nhịp sống khác nhau, một người luôn hướng về ánh sáng sân khấu, một người mong sự yên bình trong mái nhà. Trong một lần trả lời phỏng vấn, Phùng Thiệu Phong từng buột miệng nói, cô ấy mạnh mẽ hơn tôi tưởng, đôi khi tôi không biết mình có còn là người cô ấy cần hay không. Câu nói tưởng nhẹ nhàng ấy lại chứa đựng biết bao cô đơn. Bởi trong một cuộc hôn nhân, nếu một người luôn chạy theo lý tưởng, còn người kia khát khao sự hiện diện, thì sớm muộn gì họ cũng đứng ở hai bờ đối lập. Những năm đầu sau kết hôn, cả hai vẫn được nhìn thấy đi ăn cùng nhau, cùng chăm con, cùng xuất hiện trong vài sự kiện. Triệu Lệ Dĩnh sinh con trai đầu lòng, và Phùng Thiệu Phong là người luôn ở bên, lo cho vợ từng chút. Anh từng nói, tôi cảm thấy mình thật may mắn vì có được cô ấy. Nhưng rồi, thời gian dần thay đổi mọi thứ. Triệu Lệ Dĩnh sau khi sinh con, trở lại là một nữ cường nhân của màn ảnh Hoa ngữ. Cô liên tục đóng phim, tham dự sự kiện, nhận quảng cáo. Trong khi đó, Phùng Thiệu Phong lại ít xuất hiện, có phần trầm lặng hơn. Dư luận bắt đầu đặt ra những câu hỏi, tại sao Triệu Lệ Dĩnh không nhắc đến chồng, tại sao Phùng Thiệu Phong ít xuất hiện cùng cô hơn, và rồi dần dần, họ bị đẩy vào thế phải đối diện với áp lực dư luận. Một người phụ nữ như Triệu Lệ Dĩnh vốn quen sống độc lập, sẽ không chịu được việc bị hiểu sai. Còn một người đàn ông như Phùng Thiệu Phong sinh ra trong gia đình có địa vị, cũng có niềm kiêu hãnh riêng. Họ yêu nhau, nhưng lại quá khác biệt trong cách thể hiện và chịu đựng áp lực. Trước khi ly hôn, Phùng Thiệu Phong từng nhiều lần xuất hiện với ánh mắt buồn. Anh không còn nói về hôn nhân, nhưng vẫn âm thầm nhấn like những bài viết nhắc đến Triệu Lệ Dĩnh. Còn cô, vẫn tươi cười, vẫn rạng rỡ trước ống kính, nhưng không một lần nhắc tên anh. Một nguồn tin thân cận tiết lộ, Phùng Thiệu Phong từng đề nghị cả hai tạm ngừng công việc, đi du lịch cùng con, nhưng Lệ Dĩnh từ chối vì lịch quay dày đặc, không phải vì cô không yêu, mà vì cô hiểu rằng tình yêu không thể thay thế đam mê và mục tiêu sống. Cô từng mất cả tuổi trẻ để chứng minh bản thân và cô không muốn đánh mất nó chỉ vì hôn nhân. Trong khi đó, Phùng Thiệu Phong lại là người theo đuổi sự giản đơn. Anh không cần hào quang, chỉ cần mái ấm. Sự khác biệt ấy, theo thời gian, trở thành bức tường vô hình giữa họ. Ngày tin ly hôn được công bố, người hâm mộ như không tin vào mắt mình. Họ từng nghĩ đó là một trò đùa, vì trước đó, cả hai vẫn được cho là hạnh phúc. Nhưng thông cáo báo chí của công ty quản lý đã xác nhận Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã hoàn tất thủ tục ly hôn trong hòa bình, cùng nhau chăm sóc con trai, không nước mắt, không lời trách móc, không xì căng đan. Đó là một cuộc chia tay đầy tôn trọng, một cách kết thúc nhẹ nhàng nhưng thấm đẫm cảm xúc. Sau này, trong một buổi phỏng vấn hiếm hoi, Phùng Thiệu Phong nói một câu khiến người nghe lặng người, tôi chưa bao giờ hết yêu cô ấy, chỉ là, có lẽ tình yêu ấy không còn phù hợp với cuộc sống hiện tại của chúng tôi. Còn Triệu Lệ Dĩnh, khi bị hỏi về chuyện cũ, cô chỉ mỉm cười nhẹ, mọi người đều có những giai đoạn khác nhau trong đời, khi đã đi hết một chặng đường,
đôi khi buông tay cũng là một cách trân trọng, đó không phải là sự hờ hững, đó là sự chín chắn của hai người từng yêu sâu sắc, từng đau đớn nhưng chọn giữ lại những điều đẹp nhất cho nhau. Thực ra, nếu quan sát kỹ, sẽ thấy sau ly hôn, cả hai vẫn âm thầm quan tâm đến nhau. Phùng Thiệu Phong từng được bắt gặp đưa con đến thăm Triệu Lệ Dĩnh khi cô quay phim ở ngoại thành, còn cô, trong nhiều dịp, vẫn gửi quà cho anh thông qua trợ lý. Một người bạn của họ từng nói họ không còn là vợ chồng, nhưng vẫn là người thân, và có lẽ đó là cách mà họ chọn để giữ lại tình yêu, không phải bằng danh nghĩa mà bằng sự trân trọng. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh chọn chia tay không phải vì hết yêu, mà vì họ yêu theo cách khác. Cô tiếp tục hành trình mạnh mẽ của một người phụ nữ hiện đại, còn anh lặng lẽ làm cha, làm người đứng sau, dõi theo hai mẹ con bằng ánh mắt dịu dàng. Tình yêu của họ như ngọn nến cháy trong gió, không bùng lên mãnh liệt nhưng cũng không tắt hẳn, nó chỉ lùi về phía sau, trở thành một vệt sáng ấm áp trong ký ức. Có những người đến với nhau là để cùng đi, nhưng cũng có những người chỉ đến để dạy ta cách yêu thật lòng. Và với Phùng Thiệu Phong cùng Triệu Lệ Dĩnh, tình yêu ấy, dù đã kết thúc, vẫn là một bản tình ca đẹp, đầy tiếc nuối nhưng không oán hận. Phùng Thiệu Phong nói gì khi nhìn lại cuộc hôn nhân với Triệu Lệ Dĩnh sau nhiều năm chia tay? Thời gian có thể làm phai mờ những vết thương, nhưng cũng đủ để khiến người ta nhận ra giá trị thật sự của những gì đã từng có. Sau nhiều năm kể từ ngày công bố ly hôn, Phùng Thiệu Phong cuối cùng cũng đã mở lòng chia sẻ về cuộc hôn nhân với Triệu Lệ Dĩnh. Người phụ nữ từng bước vào đời anh như một cơn gió dịu dàng, rồi rời đi trong im lặng. Buổi phỏng vấn diễn ra trong không gian nhỏ, ánh sáng vàng ấm. Phùng Thiệu Phong mặc áo sơ mi trắng, dáng vẻ trầm tĩnh, không còn là chàng trai rực rỡ năm nào. Khi người dẫn chương trình nhắc đến hai chữ Triệu Lệ Dĩnh, anh thoáng khựng lại, ánh mắt lộ ra một tầng cảm xúc sâu thẳm mà lời nói không thể diễn tả hết. Phùng Thiệu Phong mở đầu bằng một nụ cười rất nhẹ, có phần lặng lẽ. Anh nói chậm rãi, tôi từng nghĩ tình yêu trong giới giải trí chỉ là thứ thoáng qua, nhưng cô ấy khiến tôi tin rằng vẫn có tình cảm thật sự tồn tại, dù là ở nơi ồn ào nhất. Khi nói đến đây, đôi mắt anh khẽ cong lên, như đang nhìn về một miền ký ức xa xăm. Triệu Lệ Dĩnh đến với anh không bằng sự quyến rũ hào nhoáng, mà bằng sự chân thành, giản dị. Cô không nói những lời ngọt ngào, không nịnh bợ ai, chỉ lặng lẽ cống hiến, chăm chỉ như một người lính trên chiến trường nghệ thuật. Anh từng kể có hôm trời rất lạnh, đoàn phim quay ở vùng núi, cô ấy không mặc đủ ấm, tay nứt nẻ, vẫn cười nói vui vẻ với mọi người. Tôi lúc đó nghĩ, người con gái này thật kiên cường, có lẽ chính cái sự mạnh mẽ và thuần khiết ấy đã khiến anh yêu, một tình yêu không cần lý do, không cần điều kiện. Khi được hỏi về quyết định kết hôn chớp nhoáng năm xưa, Phùng Thiệu Phong im lặng thật lâu. Anh uống một ngụm nước, rồi nói bằng giọng nhẹ đến mức khán giả trong khán phòng phải nín thở. Khi đó, tôi chỉ nghĩ đơn giản rằng cô ấy đã vất vả quá lâu. Tôi muốn cho cô ấy một danh phận, muốn cô ấy cảm thấy được yêu thương, được an toàn. Nhưng tôi quên mất, cô ấy là người chưa bao giờ cần ai bảo vệ. Cô ấy mạnh mẽ hơn cả tôi. Câu nói ấy vang lên trong không gian tĩnh lặng, khiến ai nấy đều cảm thấy xót xa. Phùng Thiệu Phong không nói hối hận, anh chỉ thừa nhận sự sai lầm trong cách yêu. Anh theo bản năng của một người đàn ông muốn che chở, còn Triệu Lệ Dĩnh lại yêu theo cách của một người phụ nữ tự lập, muốn được tôn trọng, không muốn bị ràng buộc. Tôi yêu cô ấy theo cách của mình, nhưng quên mất, cô ấy cần một tình yêu theo cách của cô ấy. Người dẫn chương trình hỏi, nếu nói về khoảng thời gian hạnh phúc nhất giữa hai người, anh sẽ nhớ điều gì? Phùng Thiệu Phong không ngần ngại, là lúc cô ấy mang thai, mỗi ngày tôi đều nấu ăn cho cô ấy, rồi ngồi bên cạnh nghe cô ấy kể về những vai diễn, những ước mơ. Cô ấy từng nói, chỉ cần con khỏe mạnh, cô ấy có thể từ bỏ mọi thứ. Nhưng tôi biết, cô ấy chưa bao giờ có thể từ bỏ nghệ thuật. Nụ cười của anh khi nói câu ấy không giấu nổi niềm thương nhớ. Đó không phải là tình yêu rực rỡ, mà là một tình cảm âm ỉ, ấm áp như ánh nắng buổi chiều. Hai người từng cùng nhau chăm con, cùng cười khi nhìn cậu bé tập đi, từng gọi nhau bằng những biệt danh nhỏ mà chỉ hai người biết. Nhưng rồi, thời gian và công việc khiến họ dần xa nhau. Triệu Lệ Dĩnh trở lại với phim trường, còn Phùng Thiệu Phong chọn lùi về sau. Khi cô ấy quay phim ở ngoài, tôi ở nhà với con. Có khi cả tháng không gặp nhau, dần dần, khoảng cách lớn lên mà chúng tôi không nhận ra. Nhiều người từng cho rằng nguyên nhân ly hôn là vì Triệu Lệ Dĩnh quá mải mê sự nghiệp. Nhưng Phùng Thiệu Phong không đồng ý với điều đó. Anh nói một cách dứt khoát, cô ấy chưa từng sai, cô ấy chỉ đang sống đúng với bản chất của mình. Một người phụ nữ muốn đi lên bằng chính đôi chân của mình. Phùng Thiệu Phong thừa nhận, ban đầu anh không hiểu, anh từng trách cô không dành đủ thời gian cho gia đình. Nhưng về sau, khi anh nhìn lại, anh hiểu rằng đó là điều khiến anh yêu cô ngay từ đầu. Nếu cô ấy không mạnh mẽ, không kiên cường, có lẽ tôi đã không yêu cô ấy đến thế. Người dẫn chương trình im lặng một lúc rồi hỏi khẽ, anh có còn yêu cô ấy không? Phùng Thiệu Phong cười buồn, tình yêu không biến mất, nó chỉ thay đổi hình dạng. Bây giờ,
tôi yêu cô ấy như yêu một người thân. Chúng tôi cùng chăm sóc con, cùng lo cho tương lai của con. Đó cũng là một dạng của yêu. Trong mắt công chúng, họ đã chia tay, nhưng trong trái tim Phùng Thiệu Phong, họ vẫn là một gia đình, chỉ là không còn sống cùng nhau. Anh kể rằng mỗi khi có thời gian, anh sẽ đưa con đến gặp mẹ, để ba người cùng ăn cơm, cùng xem phim. Con trai tôi rất giống mẹ, mỗi khi nhìn thấy nụ cười của nó, tôi lại nhớ đến cô ấy của năm nào, cô gái tóc buộc cao, cười trong nắng, ánh mắt lấp lánh như đứa trẻ. Khi nói đến đây, giọng Phùng Thiệu Phong nghẹn lại, anh cúi xuống, cười nhẹ, nhưng mắt đã ươn ướt. Anh bảo, đôi khi con hỏi, ba ơi, sao mẹ không ở nhà với mình? Anh chỉ đáp, vì mẹ phải đi làm, mẹ rất yêu con. Đó là cách anh giữ hình ảnh đẹp nhất của mẹ trong trái tim con trai. Và đó cũng là cách anh yêu lại Triệu Lệ Dĩnh, bằng sự bao dung và tôn trọng. Ở cuối buổi phỏng vấn, khi MC hỏi nếu được quay lại ngày đầu tiên gặp Triệu Lệ Dĩnh, anh có làm gì khác đi không? Phùng Thiệu Phong mỉm cười, trả lời rất chậm rãi, tôi vẫn sẽ yêu cô ấy, vẫn sẽ kết hôn với cô ấy, nhưng có lẽ tôi sẽ học cách lắng nghe nhiều hơn, tôi sẽ không cố gắng thay đổi cô ấy, mà sẽ cùng cô ấy bước đi. Khán giả trong trường quay im lặng suốt nhiều giây, có người đã rơi nước mắt, bởi đôi khi, những lời giản dị nhất lại chứa đựng tình cảm sâu nhất. Phùng Thiệu Phong không tìm cách biện minh, không đổ lỗi, anh chỉ nhẹ nhàng nhìn lại, bằng tất cả sự chân thành của một người từng yêu, từng mất và từng học cách buông. Anh nói, điều khiến anh day dứt nhất không phải là việc họ không còn bên nhau, mà là công chúng luôn gắn hai chữ, ly hôn, cạnh tên họ. Tôi hy vọng mọi người nhớ đến chúng tôi là hai người đã từng yêu chân thành, từng có những kỷ niệm đẹp, và bây giờ vẫn cùng nhau làm cha mẹ tốt. Câu nói ấy khiến không chỉ khán giả mà ngay cả người dẫn chương trình cũng phải cúi đầu xúc động. Sau buổi phỏng vấn, hình ảnh Phùng Thiệu Phong rời trường quay trong bộ vest đen, bước đi chậm rãi giữa ánh đèn vàng, lan truyền khắp mạng xã hội. Nhiều người bình luận có lẽ anh vẫn yêu, chỉ là tình yêu ấy giờ đã trở thành sự chúc phúc. Câu chuyện của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, suy cho cùng, không có kẻ đúng người sai. Đó là câu chuyện của hai con người từng đi qua nhau, từng thương sâu sắc rồi phải rời xa vì thời gian, vì khoảng cách, vì những ước mơ riêng. Nhưng dù thế nào, tình yêu ấy vẫn còn đó, trong ánh mắt của người cha khi nhìn con, trong nụ cười của người mẹ khi thấy con trưởng thành, và trong lòng khán giả, những người vẫn tin rằng tình yêu thật sự không mất đi, nó chỉ thay đổi cách biểu hiện. Phùng Thiệu Phong đã nói một câu khiến tất cả rơi nước mắt, có thể chúng tôi không còn là vợ chồng, nhưng cô ấy mãi là người tôi từng yêu bằng cả trái tim, và đôi khi, trong thế giới đầy giả tạo này, chỉ cần một tình yêu từng thật lòng, cũng đủ khiến người ta tin rằng tình cảm chân thành vẫn còn tồn tại.